bạn. Này mình mới đặt cái món hàng từ Shopee là giao tới, đóng gói cũng rất là cẩn thận của một cái gian hàng trên Shopee các bạn nhé. Đặt cái này là gồm cái nặng lắm, gồm cái Eto để kẹp đồ và một cái ấy, để một cái gọi là gá đỡ của máy cắt máy góc ấy. Bây giờ mình sẽ gồm hai món thì mình sẽ mở thử trước, gói rất là cẩn thận. Bây giờ mình phải kiểm tra coi là có giao có đúng không bạn ha. Rồi, ok. Sẽ gồm có hai gói lớn với nhỏ. Biết nhỏ chưa. Đặt đó. Đây là cái Eto thấy nặng lắm. Ghê. Mua trên cái shop đi này thấy bán cũng thấy nhiều người đánh giá tốt lắm. Coi như thế nào. Rồi. Đúng gì của cái web không bạn ha. Trong hộp chả còn gì hết. Qua rồi. Lông bọc cẩn thận. Đây gọi là này của Asaki, đồ kẹp thiết bị các bạn. Mình mua về mình làm của đồ Trung Quốc thôi mà cũng chắc chắn là phép. Trung Quốc bây giờ các bạn đừng chê nha, hàng chính hãng nó chạy ngon lắm. Mình có mua mấy thứ rồi. Ok, chắc lắm. Rồi. Rõ không? Quay thử coi nó trơn chiếc lắc lắc cái nhỉ. Này kẹp để nó vô trong khít. Này. Quá. Cái Eto này. Mình sẽ mở tiếp cái thứ hai. Này là cái giá để bắt máy kẹp các bạn. Máy cái mài tay á. Mua để mình
S6103 các bạn nhé. Stand for Angel Winder. Stand for Angel Winder. Nói báo anh cũng trần đế. Rất lừa trời, chưa biết là không. Dạ. Kiểm phụ kiện này có đủ không? Hay này. Chốt. Kiểm đây ha, tạm thời rồi đến khi mà mình gắn cái bộ cắt này mình sẽ có cái clip riêng rồi ha, mình kiểm trước đã, đủ phụ kiện biết xong mới biết được. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem nha, bye bye.